Chào mừng tất cả các bạn đã đến với tập 3 của chuỗi series Tales of Freedom ngày hôm nay. Xin được tự giới thiệu, tôi là My Trần đến từ Harley Davidson Việt Nam. Còn tôi là Thông Hoàng, sẽ cùng My dẫn chuyện trong tập 3 ngày hôm nay. Và không biết là cuộc sống của mọi người đã trở về bình thường chưa ạ? Riêng với các đại lý Harley Davidson Việt Nam thì mọi hoạt động mua bán cũng như dịch vụ đã trở lại và chúng tôi luôn đảm bảo nguyên tắc 5K dành cho các bạn. Nếu như anh em có nhu cầu bảo trì, bảo dưỡng cũng như là chăm sóc các chiếc mã của mình thì hãy liên hệ ngay với các đại lý của chúng tôi. Số hotline sẽ luôn được cập nhật trong video để các anh em tiện theo dõi. Mà My ơi, không biết là My làm ở Harley Davidson lâu rồi, mình có biết về câu lạc bộ mô tô thể thao Thành phố Hồ Chí Minh không ta? Thật sự là chúng ta đã biết rõ thông tin về câu lạc bộ mô tô thể thao Thành phố Hồ Chí Minh rồi, nhưng xin được nhắc lại cho những anh em nào chưa biết, đó chính là câu lạc bộ mô tô trên xe Harley Davidson tại Sài Gòn và còn có tên gọi thân mật khác chính là Hội Rồng. Vị chủ tịch của câu lạc bộ cũng là vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay là anh Nguyễn Thành Phương. Và ngay bây giờ, hãy cùng Thông và My gặp gỡ anh Nguyễn Thành Phương. Và đây chính là vị khách mời đặc biệt của chúng ta, anh Nguyễn Thành Phương. Dạ em chào anh ạ. Dạ xin chào anh ạ. Dạ cho em chào kiểu biker với anh một cái nha. Dạ. Ok. Hôm nay anh mặc một cái áo vest rất là đẹp. Cho em hỏi xíu là hình như là em thấy là mình có một cái nickname là Phương Miêu ở trên cái áo vest này đúng không anh? Đúng anh. Dạ. Thì không biết là tại sao mà anh có cái biệt danh đó à? Thật ra thì anh đang công tác tại công ty sữa Việt Nam Vinamilk. Dạ. Và cũng là nhà phân phối của công ty từ hơn 15 năm qua và công tác tại Vinamilk hơn 30 năm. Như vậy là nhờ đó mà anh có cái biệt danh là anh Phương Miêu. Thì từ xưa tới bây giờ thì tất cả các anh em chơi xe gọi là biker trên toàn quốc đều biết anh cái biệt danh đó là tại vì anh làm ở công ty sữa. Cho nên là có khi có người thì nói là anh là Phương Sữa, có anh em nói là anh Phương Miêu. Dạ rồi. Dạ, biệt danh của anh thì thật là thú vị à. Và trước khi mà chúng ta vào chủ đề chính của cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì em xin phép nói về sự cơ duyên, cơ may trước đã. Anh có biết vì sao mà anh bén duyên với mô tô Harley Davidson không ạ? Thì thật ra thì hồi cái năm 19-20 tuổi á thì chỉ biết đến cái xe Honda 67 thôi. Mình đôn dên sấy nòng để mình chạy. Thì cũng một cái là đúng là một cái duyên, tại ở cái quán cà phê ngay Ngô Đức Kế thì thấy ba anh xuất hiện. Lúc đó là anh đi xe 2 chiếc Harley và 1 chiếc BMW. Lúc đó là anh Tạ Văn Bản và anh Đinh Công Phương và anh Lục Hải. Thì mình mới cảm giác mình thấy mình là nhỏ bé với những cái xe Harley Davidson như vậy. Thì lúc đó là anh bắt đầu đi tập thể hình và chú tâm đến một cái sân chơi mà giống như mình đi ra biển lớn á. Mình đang đi cái 67 mình tưởng là mình là số 1 rồi, nhưng mà thấy mấy anh tự thấy những cái xe rất là khủng thì mình mới lúc đó là anh mới bắt đầu. Dạ, không biết là lúc đó là những chiếc xe mà anh thấy á, của ba nhân vật mà anh kể á, thì anh có biết lúc đó là có tìm hiểu một chút gì về những chiếc xe đó chưa? Có. Thì thật ra tại sao anh dùng cái từ là mình mới đi trên sông Rạch là mình đang sở hữu cái xe Honda 67 đôn dên xoáy nòng, mặc dù cũng là dữ lắm, thời đó lúc đầu cũng dữ, rồi. nhưng mà là mình đi giỏi lắm, mình đi Đà Lạt với lại Vũng Tàu thôi. Đó, cái tốc độ của nó thì chỉ có hơn 100 thôi. Đó, thì nghe mấy anh đó mới nói, ngồi mà nghe mấy anh đó là cứ há hốc. Mấy anh đi xuyên Việt, mấy anh đi Đà Nẵng, mấy anh đi Huế, mình mới cảm giác là đây, bắt đầu mình mới ra cái biển lớn này. Là từ đó mà mình muốn như vậy thì mình phải tích lũy. Thứ nhất là anh phải đi tập thể hình, thứ hai nữa là mình phải vấn đề về tài chính. Anh đam mê cái xe từ đó. Và lúc bây giờ thì cái thời bao cấp, cho nên là cái con đầu tiên của anh á, là chỉ là Honda CBMT 125, rồi năm 1990 mới được con LA 250. Dạ anh Phương ơi, dạ anh có nhớ mẫu xe đầu tiên của Harley Davidson mà anh chọn để đồng hành là mẫu nào không ạ?
Thì anh lúc đó là anh sở hữu rất là nhiều dòng xe. Thì anh đi tìm mãi đến lúc năm 2000 á, đến năm 99 2000 á, thì lúc đó mình có tiền mà không có xe, là bởi vì Việt Nam lúc đó là chưa có cho nhập xe phân khối lớn. Thì mãi cho tới những cái năm đầu của năm 2000 thì anh mới tậu được một con Fastboy đời 1999. Là lúc đó là làm sao mà mình biết được mình có cơ hội để mình tậu cái em nó về vậy anh? Thì một cái tay phi công người Úc, anh này ảnh nhập xe về Hải Phòng, ảnh bị bắt và Hải Phòng sau 3 năm mới thanh lý cho một cái biker ở tên là Vinh ở Hải Phòng. Thì anh mới anh mới mua lại, có anh Vinh xin nhượng lại đó, với cái giá là lúc đó là 28.000 đô. Một cái kỷ niệm đáng nhớ là như thế này: khi anh mang cái xe nó về thì anh lột xác nó ra hết. Anh thay đổi hoàn toàn cái form của nó thành một cái dòng xe khác. Thật ra thì cái Fastboy nó cũng đẹp, nhưng mà anh muốn khi mà cái xe nó về á, khi nó xuất xưởng á thì đều giống nhau, nhưng mà khi về cái tay mình á thì cái xe đó là của mình, thì mình muốn nó khác biệt là theo cái ý thích của mình, cho nên anh lột xác nó hết hoàn toàn, đến nỗi mà cái chủ xe trước kia mình nhìn lại không ra cái xe của mình. Và một cái nữa là cái năm đó là anh nhớ không lầm là 2005, thì 2005 hay 2006 gì đó, 2005 vậy đó, là cái đoàn đua cúp truyền hình sang Lào. Thì thật ra thì trong cái đoàn đua anh em mô tô thành phố á, rất là nhiều dòng xe dẫn đường, Goldwing, rồi những cái dòng xe tốc độ, CBR, rồi những cái dòng xe touring thì gồm có những cái dòng xe như Pacific, rồi Sado. Nhưng mà mình đi Harley thì tới Viêng Chăn là cái trạm dừng lại đó một ngày, 2 ngày 1 đêm, 3 ngày 2 đêm ở đó. Thì khi mà vừa tới Viêng Chăn á, thì ở đâu Viêng Chăn á, thì buổi trưa, thường đoàn đua nó tới buổi trưa mà, thì anh đánh cái xe đó cùng với những người bạn đi ăn cơm. Thì lúc bấy giờ có một đoàn xe Harley của bên Lào họ tới. Họ tới thì anh em mô tô thành phố ra cũng chào đón anh em mô tô của Lào, nhưng mà nó đi toàn Harley không, 8-9 chiếc. Nó hỏi tụi bay có xe này không? Dạ. Nó hỏi tụi bay có xe này không? Thì thật sự thì anh em mô tô thành phố cũng nói có, nhưng mà lúc đó tại mình đi ăn cơm rồi thì hẹn nó 3 giờ tới. Thì đúng 3 giờ cái đoàn xe nó tới, lúc đó anh đang ngủ trên phòng thì nghe cái tiếng nó vang rền. Rồi nói đồng minh tới rồi. Đồng minh tới rồi thì những anh em đó tới nhìn cái xe của anh trước. Trong thời gian đó thay đồ chạy xuống khách sạn á, thì họ nhìn cái xe thấy mình vô đồ, từ con Fastboy mà nó thành con Heritage. Đổi dáng hình dáng toàn bộ luôn. Dạ, rất là đặc biệt. Anh vô xe đó gần 20.000 đô mà. Đấy. Thì họ mới đây là những cái biker cùng dòng máu rồi. Thì họ mới mời anh. Thì lúc đó anh cùng với anh Khôi tóc ở Lý Tự Trọng á. Lúc đó anh Khôi đi cái xe VMAX 2002. Thì họ mời anh hòa nhập với họ và họ dẫn anh sang biên giới Thái Lan để chơi với mấy anh em bên Thái Lan. Bên Thái Lan đi theo một cung họ mời, tại ngày hôm sau là ngày nghỉ của đoàn đua mà. Thì họ mời anh đi đó. Thì anh thấy á, tự nhiên tại sao những cái hãng cái dòng xe khác nó không có mà Harley nó có. Nó dễ thân thiện và nó dễ hòa nhập lắm. Dạ. Đã nói Harley thì anh em Harley dễ gần gũi nhau lắm. Đó. Thì đó là một cái kỷ niệm khi mà sáng ngày hôm sau tụi anh xuất phát về lại Saparaket gì đó, cái chặng đường đó. Thì sáng ra anh em rút dây nịt, rút mấy cái bao tay, bây giờ anh vẫn còn giữ làm kỷ niệm. Họ tặng lên mình. Trời ơi.
Anh nói bây giờ anh nói thật rất là kỷ niệm ở đó. Thì vậy là bây giờ anh còn giữ liên hệ với lại các anh em bên đó không ạ? Qua Facebook. Qua Facebook. Lâu lâu chắc cũng có chạy qua thăm đúng không anh? Có những cái chuyến đi hàng năm của tụi anh đi Thái, đi Lào á, có đi qua rồi cũng giao lưu với mấy anh em bên đó. Nhưng mà những cái anh mà hồi xưa cái anh đó bây giờ họ không còn chơi xe nữa, lớn tuổi rồi. Những cái anh lớn. Vậy thì bên Lào hoặc là bên Thái Lan cũng sẽ hay đi qua bên mình để giao lưu đúng không anh? Có em. Có. Thì năm 20 hình như là 2009 thì họ có sang đây và tụi anh cũng đón tiếp. Rồi. Xong ngày hôm sau tụi anh chạy ngược với họ qua Thái Lan. Em hiểu cảm giác đó, cảm giác như là mình không muốn mình gặp một cái người cùng lý tưởng với mình mà rất khó để tách ra chơi chung, rất là vui đúng không anh? Mà anh cũng chơi nhiều dòng xe rồi mà theo anh thấy chỉ có thực sự Harley, sang Mỹ, sang mấy cái nước khác cũng vậy, nó nói chơi Harley là tự nhiên những anh em gắn kết với nhau như là quen nhau lâu lắm mà. Dạ vâng. Mà cho em thắc mắc một xíu ạ. Hồi nãy là anh có nói là anh độ một con Fat Boy đúng không anh? Thành một con Heritage. Mà vậy là anh phải thay đổi rất nhiều. Mà lúc đó làm sao mà mình có thể kiếm được cái phụ tùng hay là phụ kiện? Cái này hay nè. Tại vì cái lúc đó là mình nhập đồ ở Mỹ rồi mất 2-3 tháng. Nhưng mà em biết rồi, anh không thích cái form Fat Boy. Bô slip on nó ra một bên. Anh thích là bô đuôi cá ra hai bên. Để hai ở đằng sau. Rồi thì hồi xưa là anh có cái con Shadow. Anh đã mua mấy cái phụ kiện, cái túi da gắn lên con Shadow. Giờ anh tháo con Shadow ra, anh gắn vô cái con này. Thì cái vè xe như vậy, hai chiếc vè bự, anh phải mua cái vè trước, còn cái vè sau. Nhưng mà khổ nổi là bạn anh ở Mỹ gọi nó mua một số đồ, nhưng cái xe đem về là phải có âm thanh đầu tiên. Thì em biết anh chỉ có ngày thứ Bảy, Chủ nhật là anh sang Thái. Thì trước đó anh cũng có quen một cái dealer ở Thái, cũng chơi với mấy anh em ở Hot, nghĩa là ở Thái. Thì anh sang bên đó, anh đặt đồ, nhưng mà thật ra thì cái chuyến bay nó bị delay cho tới tối. Thì tối mới bay qua được, buổi chiều mới bay qua được Thái Lan. Thì đi ra tới cái chỗ mà buôn bán xe thì họ chuẩn bị đóng cửa. Thì mình chạy vô trong cái chỗ sửa xe mà xe đậu rất là nhiều. Không có ông chủ đó. Anh kêu bây giờ gọi cho ông chủ đi, ta thích cái này nè. Thì họ tháo, thấy cái bộ đó cá là họ nói cái này 1.500, thấy nguyên một hai cái bô, cái cặp bô full luôn, tháo ra bán liền. Tức là xe bên đó đang trưng bày. Bô xe ta đang xài rồi, ta đem vô người ta sửa, ta làm gì, giờ mày bán ta cái bô này đi. Thì nó bán. Họ bán cho anh luôn à? Bán luôn. Rồi xong rồi cái anh đang ngồi vậy là thấy xe đang ngồi, anh lựa đồ trong đây, thấy nghe đùng mấy anh em Harley chạy tới. Anh chạy ra nói mày có cái đầu đèn này không? Không. Mà mấy anh em nó mày biker ở Việt Nam hả? Nói có. Việt Nam mày có nhiều xe không? Thì lúc đó mình cũng nói Việt Nam tao nhiều xe lắm, nhưng mà thật ra có đâu. Nhưng mà mình dân tộc đúng mà mình có nói là xe Việt Nam tao nhiều lắm. Thì mình mua cái đầu đèn của nó luôn, mua số đồ của nó, xong nó nói thôi bây giờ vậy nè, tao biết cái chỗ thằng kia bán, nó gọi điện cho bạn đó, mày chờ tao đừng đóng cửa. Lúc đó là 10 mấy đêm rồi, 11 giờ đêm mà. Anh nhảy lên xe Harley của nó, anh với người bạn chạy qua bên kia mua tiếp một đống đồ nữa. Mà mua đồ xài đòi, chưa được đồ mới. Thì những cái đồ gì bạn anh ở Mỹ về hay sao, còn anh mua để về thay đổi tiếng nổ. Mà em biết mình lúc đó mình chưa có kinh nghiệm, mua cặp bô đó, tháo cái bô full cho mình ra, về làm gì có bát. Mình phải về đây mình phải chế mấy cái bát bắt vô, cũng mất thời gian lắm. Rồi một cái vè xe thôi, nó bán về thô mới, về thô thì nó màu đó, mình về phải sơn lại. Rồi cái vè mà phải có hai cái gọng, rồi đèn, mua một cái vè thôi $650. Xong xuôi rồi cái khung bảo vệ 100 mấy đô, rồi cái chắn bùn với cái đầu đèn 100 mấy đô nữa. Mua cái vè xong hơn $1.000.
Nhưng mà Cộng mua về đồng. là có gắn được liền không anh? Hay là Mua về chế bắt nhiều? đầu là phải cái bè đó thì nó bán cái bè thô thôi, nước sơn lót mà màu bạc thôi. Mình về mình muốn sơn lại cái màu đỏ cam giống cái xe của mình, thợ sơn bó tay luôn. Nếu mà cái nước sơn của Harley thì nó rất là... Sẽ Thì làm hồi cách xưa nào ạ? là có anh Thanh là thợ sơn, là chiến đấu ở Sài Gòn. Nó nói anh Phương ơi, em bó tay bây giờ là tương đối thôi, sơn đi sơn lại bao nhiêu lần không ra. Nó sơn, nó nói nó pha cả 7-8 màu sơn. Hồi xưa đâu có sơn pha sơn điện tử đâu em. Nó pha thủ công thôi, sơn cái dè xe rồi xong rồi nó khô rồi để lại ra ngoài nắng, để lại hai cái màu nó tương đồng thôi, chứ không bao giờ mà chính xác được. Bây giờ thì có dealer ở Việt Nam rồi thì đưa vô pha vi tính rồi thổi ra màu gì cũng được, không? Hồi xưa toàn chơi cực lắm, nó như vậy đó. Đó thì cũng mới biết chơi xe thôi, cho nên là thì mình cũng đổ được cái xe như vậy cũng vui lắm. Nếu vậy thì không biết rằng chiếc xe đó bây giờ anh có còn giữ làm kỷ niệm không? Hay là... Cái xe đó vẫn còn đứng tên cặp vẹt xe anh. Một người em mà cũng rất là thần tượng anh, đang là chủ một cái doanh nghiệp da cũng có tiếng ở Sài Gòn, tên là Lý Chấn Nam. Lý Chấn Nam đó nói là không bao giờ sang tên xe, để cái biển số xe, để cặp vẹt xe để đi. Kiểu như là kỷ niệm, thần tượng anh quá nên để làm kỷ niệm luôn. Anh còn liên lạc với anh đó không ạ? Nam bây giờ không chơi xe, để cái xe trưng bày ở nhà đó. Đó. Giờ cũng bận biểu đó, không đi được. Rồi. Nếu vậy thì hiện tại thì với Harley Davidson thì anh đang sử dụng mẫu xe nào ạ? Thì sau cái cuối 2007 đầu 2008 thì WTO cho nhập xe, thì đây là một cái cơ hội để mình đập thùng này. Hàng mới. Đây là cơ hội mình đập thùng. Thì cái 2008 là nó đặc biệt, cái là có phiên bản 105 năm là màu xanh đúng không anh? Nó kỷ niệm không, màu vàng đen. Màu vàng đen. Đó thì là anh nhập cái con đó từ một người bạn ở Mỹ và nhờ một cái công ty ủy thác ở đây đem xe về. Là mất khoảng bao lâu để kể từ khi mà anh đặt hàng mà nó về tới đây luôn? Mất 6 tháng. 5-6 tháng luôn. 5-6 tháng mà bây giờ anh mang về thành phố phải mang ra Hà Nội để làm demo. Đăng kiểm hay sao anh? Thì đó, làm demo đăng kiểm đó. Cho nên là chơi cái xe thực sự nó rất là công phu. Bây giờ cái xe đó thì anh cũng độ lên, tại vì khi mà mình chơi xe mình phải có nhiều cái dòng xe, giống như là mình chơi muốn tốc độ thì có con tốc độ, muốn đi đường dài có con đường dài, thì anh chọn cái dòng xe touring là cái dòng Ultra Classic, là cái sau với cái WTO là con đó là anh đập thùng đầu tiên đấy, là lúc mà chơi xe tới giờ đó. Ủa My ơi, không biết là anh Phương á, ngoài những mẫu xe của Harley Davidson thì không biết là còn mẫu xe nào mà anh Phương đã trải nghiệm qua chưa ta? Anh thì từ 1990 bắt đầu mà có chiếc LA mà trên 175 phân khối thì anh trải nghiệm qua nhiều dòng xe lắm. Cái Z400 là cái tốc độ của anh nè. Rồi anh qua cái LA ha, NV400 ha, rồi EN400 ha, rồi EN454 ha, rồi Citic ha, rồi Shadow 600 ha, rồi Shadow 750 ha, rồi Shadow 1001, mà Shadow 1001 là giao thời á. Shadow 1001 của anh đó là anh độ thành Harley hết. Wow. Anh độ thành Harley, cái tiếng nổ rồi nổ đèn gượt một cái tay gò đồ xe cũng nổi tiếng ở Sài Gòn làm cho. Là biến gần như là tất cả mẫu xe mà của anh sử dụng thành kiểu dáng của anh nói em á, cái thời của anh á có được một cái bao tay Harley thôi cũng đi khoe khắp nơi á. Rất là quý luôn. Quý lắm, có được cái bao tay Harley thôi, đừng nói chi có được cái đôi giày Harley. Có được bao tay Harley là khoe, thấy bao tay thôi, bao tay gì không. Như mọi người đã nghe thấy là anh Phương có một bộ sưu tập xe rất là hoành tráng luôn. Và anh Phương đã sở hữu, trải nghiệm và lái rất nhiều dòng xe khác nhau. Nhưng mà anh Phương đã chia sẻ là trái tim anh vẫn hướng về Harley Davidson.
Vậy thì anh Phương ơi, cái lý do chính á, mà khiến anh gắn bó với Thiên Hiệu cho đến tận hôm nay là gì ạ? Có, thì thực sự cái dòng tốc độ á thì mình chạy cho nó lúc mà nó căng thẳng stress ra, mình chạy 200, 250 gì đó cho một tí xíu thôi. Dạ. Rồi mình đi về. Nhưng cái tiêu chí của anh á, cái đam mê của anh á là thích đi dài ngày, đi xa, đi dài ngày. Thì anh phải chọn một cái chiếc xe nó có cái trị số an toàn cao, bảo vệ cho cái người lái và cái người ngồi phía sau. Dạ. Thì chỉ có dòng xe vua đường trường là Touring của thằng Harley thôi. Dạ đúng thì rồi. Theo anh thấy là nó rất là từ cái khung sườn nó chắc chắn. Và cái xe Harley á, thật ra đi một mình vẫn thích là bởi vì mình không bao giờ đơn độc. Là mình chạy á một mình nha, em có cảm giác em đi giữa mà trời mà tối thui, mà ban đêm em đi một mình em thôi. Anh đi từ Điện Biên về Hà Nội, xuất phát từ Điện Biên 6 giờ chiều tối. Dạ. Không đơn độc, đi một mình, sương mù vậy đó, một mình một ngựa. Mình cứ chạy, mình cứ cảm giác cái tiếng bô làm sao á, mình lên ga mình nghe cái tiếng bô làm sao, rồi mình đi, mình giữ đều ga thì nghe âm thanh sao, rồi mình tăng ga nhẹ lên âm thanh sao, mình xả ga nghe sao. Thì mình giống như là mình với nó không có cảm giác đơn độc. Như là hai người bạn cái đi tiếng chung với máy nhau. của nó làm cho mình nó phấn khởi lắm khi mà bước lên xe. Cho nên là cái điều quan trọng cái xe đem về là phải cái âm thanh nó phù hợp với mình trước. Dạ, cái tiếng động cơ trước ạ. Đó, nên anh thấy nó với lại cái ngồi, cái tư thế nó ngồi á, giống em ngồi salon á. Em lái cả ngày em không biết mệt mỏi. Cảm giác rất là thoải mái. Cái tư thế nó ngồi trên đường trường, tư thế nó ngồi nó rất là thoải mái, giống như em ngồi salon. Dạ rồi. Hồi nãy em có nghe anh nhắc về chỉ số an toàn. Ví dụ như cá nhân bản thân anh sẽ đánh giá là chỉ số an toàn một chiếc xe là như thế nào ạ? Thì biker nào không có té ngã. Biker nào không té ngã. Thì anh đã từng té và từng ngã. Đấy. Thì thực ra anh thấy cái con Touring á, em thử em để ý nha, nhiều lúc đó nó rất là nặng. Mình cứ có một lần á, anh đi cúp truyền hình thì ăn quán bún bò ngay Đà Lạt, các xe nó bị tuột. Lúc đó là anh cứ gượng theo nó để anh kìm nó. Sau này nó gượng làm gì, buông nó luôn, em thả nó luôn, thử giờ nó không, giờ nó ngã nghiêng cái xe Harley, cái nó nghiêng như vậy, tất cả cái gác chân, các cái khung ở dưới là nó đỡ lại. Hay quá. Nó không bao giờ nó đè chủ. Em hiểu. Không có đè cái này. Dạ vâng Đó. Thì với lại nữa là cái khung sườn đó, nó rất là chắc. Em thấy nó có cái người ngồi sau có cái cản không? Cái cản trước và cản sau không? Thì nó bảo vệ cho cái người đồng hành với mình luôn. Cho nên là anh trải nghiệm nhiều rồi, anh cảm thấy cái dòng xe để cho nó thuận tiện để mình bỏ hành lý, tư trang gì đó, đi đường dài nhiều ngày á, rồi với lại nữa nó rất là an toàn. Dạ rồi. Và với lại nữa là anh thấy cái xe Harley không có gì để hư đó. Tại vì nó giải nhiệt bằng lá xách, giải nhiệt bằng gió, không có phức tạp lắm đó, không có sợ hư hao dọc đường. Hồi đó mình đi sang Mỹ thì gặp một cái biker Việt Nam, bạn mình bây giờ ở Mỹ. Thì một cái biker người Mỹ họ nói: mày chơi gì mày chơi, cuối cùng mày cũng về Harley. Thì thực ra nó cũng sẽ là tự nhiên là gì, bây giờ con anh cũng vậy, sau này nó lớn thì anh cũng không cho nó chơi cái dòng tốc độ rất là nguy hiểm, anh cũng muốn cho nó chơi Harley. Tại vì cái dòng mình cũng cảm giác được cái tốc độ mà nó đầm tính và nó an toàn. Thì anh cũng chia sẻ những cái điều đó. Thì một phần cũng là đó, giống như anh nói là có lẽ tự nhiên có nhiều anh em chơi nhiều dòng xe rồi, cũng tốc độ rồi chán rồi, thấy mình thành đạt, mình sở hữu nhiều thứ
rồi thì bây giờ chơi Harley nó an toàn và vui vẻ hơn. Dạ vâng, thì quay trở lại với câu chuyện về câu lạc bộ của anh, thì không biết hiện tại là câu lạc bộ của anh Phương là còn bao nhiêu thành viên à? Cách đây là 3 năm, 4 năm thì anh quyết định cái thành viên lên tới 118 thành viên. Nhưng anh quyết định là anh sàng lọc, anh chọn những anh em gọi là khí chất chứ không phải là thích. Nhiều anh em nghĩ sai là này, đam mê khác với thích. Đam mê là không còn cái gì để bán mới bán nốt cái xe mô tô. Người ta thích chạy, người ta thích nó, người ta đam mê với nó. Tuần nào mà hoặc là vài ngày mà không chạy nó là ta chịu không nổi. Còn thích xe nó khác. Thích xe là anh mua một cái xe về, anh đi cà phê anh để đó, anh ngắm giống như là thôi, có cái xe mô tô trong nhà thì thôi. Mua cái áo, mua đôi giày gọi là biker, anh từ từ là hỏi anh hỏi câu lạc bộ mô tô thể thao đây thành phố Hồ Chí Minh là anh chọn những người có khí chất. Cho nên là tới giờ phút này còn khoảng hơn 60 thành viên. Khí chất thật thụ. Và nếu bây giờ ví dụ như em có một tình yêu rất là lớn với lại Harley Davidson, em đang sở hữu xe Harley Davidson, thì có cái điều kiện nào hay là có yếu tố gì để có thể tham gia vào câu lạc bộ của anh không ạ? Thì em có xe Harley Davidson, rồi trong 3 tháng đó anh em xem em có khí chất không, có đam mê thật sự không, mà là được gia nhập thôi. Mà cái từ khí chất nghe nó dễ nhưng mà nó khó thiệt. Đúng. Cái từ khí chất rất là khó luôn. Đúng. Anh chia sẻ thêm với em về từ khí chất mà anh muốn truyền tải với. Có nhiều anh em thì vô chơi lúc đầu hay giận lắm. Hay cái tôi của mình hay giận, thì anh em nó chưa có hiểu. Nhưng khi sau này trải nghiệm thật nhiều tour, đi rất là nhiều tour, thì bắt đầu có cái tư duy rồi, là các anh em nó mới hiểu là mình đi chạy xe, đi trải nghiệm mô tô nó nhiều cái nó nguy hiểm lắm, nhiều cái rủi ro lắm, mà anh em gắn kết nhau ở trên đường, bảo vệ nhau, cái đó nó lớn hơn là những cái chuyện vặt giận nhỏ này. Thì từ từ nó hình thành cái chất của người chơi xe, biết cái gì là làm trọng, mình lấy cái đề tài của cái xe làm trọng, chứ còn những cái chuyện khác nhỏ hết. Rồi em hiểu rồi. Dạ, thật ra là em rất là đồng tình với quan điểm của anh Phương ạ. Chúng ta là cần chất lượng chứ không phải là số lượng. Và lời của anh Phương giống như là nhắn nhủ các anh em của hội rồng nè, của chúng ta là phải chất nè, phải năng nổ hòa đồng và có cái tố chất, khí chất cụ thể nữa. Các anh em ơi, các luật lệ, quy trình của hội rồng là chúng ta phải vượt qua thử thách 3 tháng nè, cũng như là các điều lệ. Các anh em sẽ cho các bạn gia nhập hội ạ. Quan trọng theo anh Phương là mình phải có cái khí chất. Tức là gì? Thông nghĩ đó là một cái sự hòa đồng, một cái sự là coi những người xa lạ có cùng cái niềm yêu thích Harley Davidson, giống như là anh em, một cái tình gắn kết rất là thân thiết, sẵn sàng bảo vệ nhau, đúng không anh? Đam mê thật sự, đam mê thật sự gắn kết với nhau. Giống như là anh nói anh em là khi các anh em chọn gia nhập cái tên câu lạc bộ, giống như chúng ta đang ngồi trên một chuyến thuyền. Khi cái thuyền đó bị thủng thì chúng ta cùng nhau vá nó lại. Tại mình ngồi chung chiếc thuyền mà, đâu có để nó chết được, thì cùng nhau vá nó lại. Mình tìm cái nguyên nhân là do mấy ông lãnh đạo nè, do ông thuyền trưởng nè, là yếu quá, để nó va vô đá, nó bị thủng, mất uy tín đó, thì mình cùng nhau vá lại và thẳng thắn. Mấy ông đi xuống, tôi đưa người khác giỏi hơn lái cái thuyền đó. Chứ không có vì cái thuyền đang tốt, mà vì cái cá nhân của mấy ông mà thường bây giờ là lôi kéo nhau để đâm thủng cái thuyền đó là banh. Thì sau cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì em nghĩ rằng em với lại My sẽ là đăng ký và xin gia nhập trở thành 2 thành viên mới của câu lạc bộ nha anh. Sẵn sàng. Dạ vâng ạ. Anh ơi, em có một cái thắc mắc là
Lý do vì sao cái tên gọi thân mật của hội mình là hội rồng mà? Thì thật sự đấy là cái lúc mà đăng ký cục sở hữu trí tuệ á, cái logo rồng á, thì tụi anh cũng đưa ra cho toàn thể anh em sáng lập viên á là ý kiến. Thì cuối cùng á là Việt Nam mình phải con rồng cháu tiên không? Dạ đúng rồi. Dạ phải. Đấy, chẳng hạn thì anh quyết định anh lấy biểu tượng là con rồng cho hội. Cái nhóm thành lập của mình lúc đó là gồm có bao nhiêu người ạ? Lúc đó là khoảng 60 mấy thành viên luôn đó. 60 mấy thành viên. Bây giờ có những anh em đi định cư nước ngoài, anh em lớn tuổi. Dạ, vào thời điểm bình thường thì hội rồng của mình có những hoạt động là cho anh em giao lưu chạy xe với nhau, cũng như là những anh em mà đam mê độ xe, như là những hoạt động cuối tuần, kỹ năng an toàn. Anh Vương có thể kể thêm chi tiết cho khán thính giả được nghe được không ạ? Thì cái lịch sinh hoạt của hội á là có 4 tuần. Giả sử như là một tuần cà phê, một tuần tập xe, một tuần sunrise. Sunrise là mình đi trong vòng 200 km, sáng đi chiều về. Rồi một tuần mình rèn luyện kỹ năng tập xe. Đó. Rồi một tuần nữa là sunrise, là ở lại đêm, đi 2 ngày 3 đêm hoặc là 3 ngày 4 đêm gì đó, 4 ngày 3 đêm gì đó. Đó thì là trong 4 tuần. Tuần thứ 5 là tự do. Tuần thứ 5 là tụi anh đi giao lưu các câu lạc bộ khác chẳng hạn vậy, về cà pháo vậy đó. Và thường là cái thời điểm mà để tụ họp là thường là cuối tuần đúng không anh? Hay cuối tuần, ngày chủ nhật. Ngày chủ nhật thì thường nếu mà cà phê đó thì các hội viên đưa gia đình, vợ con ra cà phê cà pháo, là toàn là quỹ hội, lấy quỹ hội. Vâng, và có thể các bạn chưa biết thì Cúp Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh là một cái chương trình rất là quen thuộc với chúng ta. Đây là một chương trình giải đua xe đạp có bề dày lịch sử rất là lâu năm, đúng không anh? Dạ. Và nếu như mà các anh em để ý thì những anh em của câu lạc bộ Anh Phương là những người cùng đồng hành trong suốt một chặng đường của đội đua xe đạp. Và cái điều này có đúng không ạ? Thì gọi là hàng năm, tại vì anh cũng xuất thân từ mô tô thành phố ra. Dạ vâng. Cho nên được sự tin tưởng của lãnh đạo mô tô thành phố và các anh em mô tô thành phố tin tưởng. Cho nên là hàng năm thì anh cùng với vài cái câu lạc bộ của mô tô thành phố đưa đoàn từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh. Đưa đoàn về là từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh, là về tới Dinh Thống Nhất á. Dạ đúng rồi. Hàng năm. Tại vì hồi bé khi mà em coi tivi á thì hình như là vào ngày 30 tháng 4 đúng không? Đúng rồi, buổi trưa 30 tháng 4. Đúng rồi. Thì em thấy là sẽ có truyền hình trực tiếp. Là nguyên một đoàn đi về, lại có lại thấy là rất là nhiều xe mô tô bự. Và em nhìn một cái là em biết đó là Harley Davidson liền. Tại vì cái kiểu dáng không thể nào chạy đi đâu được. Và lúc mà em xem trên TV á, thì cái tiếng động cơ nó rất là đã luôn. Khi mà mình đưa dẫn đoàn xe đẹp, cái tiếng động cơ đó thu vào cái máy ghi hình và phát trên TV thì em ở nhà em coi rất là chăm chú luôn ạ. Em để ý như thế này. Thường chắc cái này tụi em chưa để ý. Cái động cơ của Harley nó hay là cái này nè. Em ở cái tốc độ 90 đến 100 km/h với cái dòng xe Honda, dòng xe Kawasaki hoặc những cái hãng khác á, giống như em nghe cái âm thanh nhạc á, nó bị dính lại trong cái đó, trong cái âm thanh ở cái tốc độ đó. Nhưng ở cái Harley Davidson á, em để ý tốc độ 80-90 100 á, em nghe cái tiếng máy á, nó giống như Galanti á, cái âm thanh nó rải ra nghe rất là hay. Để ý nha. Dạ vâng. Trước giờ em thì em chỉ rất là thích cái tiếng mà bạch, cái tiếng hai máy. Cái tiếng đó nó nằm ở cái tốc độ đó. Tốc độ đó là. Cho nên là khi mà anh đi cái cúp truyền hình, các anh em của các chạy lên hãng khác nói xe anh chạy với cái tốc độ 80-90 100 mà nó giống như là Galanti á. Đó là tại cái kết cấu lệch. Dạ đúng rồi.
đã của cái Harley Davidson, nó tạo ra những cái âm thanh này đã, nhưng mà anh em chưa có để ý, cho nên lúc chạy nó nghe nó đã lắm. Anh là khách mời thường xuyên đảm nhận vị trí đưa đoàn, thì mời anh nói thêm chi tiết rõ hơn cái việc này hơn nữa để cho khán thính giả được biết, được hiểu rõ hơn về trọng trách cũng như là trách nhiệm của hội mình nè. Thì thật sự ra đó, cái vị trí nào nó cũng có sự quan trọng của nó. Thì anh em mô tô thành phố người ta đã cất công làm nhiệm vụ bảo vệ đoàn đua từ Hà Nội về tới thành phố Hồ Chí Minh, về tới Đà Lạt không vấn đề gì, mà mình là người đưa đoàn không khéo bị bể đoàn, hỏng cuộc đua là tội đồ. Cho nên cái vị trí này cũng phải là kinh nghiệm, chứ một cái đoàn xe đi trước đoàn đua như thế mà không khéo thì bị tắc đường, hoặc là bị kẹt đường, hoặc là tai nạn không biết cách giải quyết thì cản đường đua tới thì rất là nguy hiểm. Cho nên là cũng nhờ cái kinh nghiệm từ ở mô tô thành phố, anh cũng nắm được cái sơ đồ của đoàn đua, cũng hiểu được qua cái đó, thì mình cũng biết cái cách để nếu mà có những cái rủi ro bất khả kháng, mình cũng sẽ cùng với anh em câu lạc bộ mô tô thể thao HD thành phố Hồ Chí Minh mình thoát được, để cho cái đoàn đua người ta qua an toàn. Mà cụ thể là như thế nào anh ha? Tức là mình sẽ đi ở vị trí là đi trước đoàn đua xe đạp, hay là mình đi trước cái đoàn đua mà mình phải giữ cái khoảng cách, phải có một cái anten ở chính giữa để thấy cái đoàn đua tới. Gần thì mình tăng tốc, còn xa đoàn đua quá mình phải đi gần lại. Dạ rồi. Đó. Thì khi mà về tới Dinh Thống Nhất á, thì mình cũng tạo cái hình ảnh đẹp của đoàn đua. Thì mỗi năm á, mình tạo một cái đội hình chẳng hạn vậy, để về đích cho nó an toàn, là di chuyển đội hình đúng không ạ? Đúng. Cái đó là cái gọi là cái sáng kiến của mình, nó sáng tạo trong cái đội hình, và anh em phải có kỹ năng mới làm được những cái đó, những cái đội hình nó ra, những cái đội hình đó. Vậy không biết là một số cái đội hình cơ bản mà câu lạc bộ của anh Phương hay sử dụng là đội hình như thế nào anh? Chẳng hạn như là có năm thì tụi anh đi cái đội hình khối hàng 4. Rồi có năm tụi anh đi hình mũi tên. Là ra được luôn. Đó. Rồi cái năm nay tụi anh đi theo hình khối và hình diamond. Rồi em tưởng tượng ra được rồi. Đó. Thì đó là như vậy. Dạ, và anh ơi, nếu mà anh đã sử dụng mẫu xe Harley Davidson nào ạ? Để mà mình khi mà mình đi đoàn đua cúp truyền hình Touring. Dạ. Tại sao mà cảnh sát Mỹ nó chọn Touring? Đúng là cái dòng xe Touring là nhìn nó hoành tráng, và cái độ mà nhanh nhẹn á, hoặc là cái ra được cái hình á, nó đẹp mà nó hoành tráng lắm. Vậy anh ơi, không biết là những hình ảnh của những chuyến đi của mình á thì anh em sẽ hay lưu giữ ở đâu ạ? Ở cái trang thứ nhất là cái trang HD Sài Gòn Moto Club. Dạ. Và cái trang thứ hai của anh Trần Minh Triển á, là Bravari Trần Minh Triển. Dạ vâng. Hai cái trang đó. Vào thời điểm hiện tại thì chúng ta chưa thể thực hiện được những chuyến đi tour, nhưng mà bây giờ sẽ mời mọi người nghe anh Phương chia sẻ, để bây giờ chúng ta đi du lịch bằng tinh thần trước nha. Và đầu tiên chúng ta sẽ nói về những chuyến đi trong nước trước anh ạ. Thì cái chuyến đi mà đáng nhớ mà gọi là lịch sử á, của anh em câu lạc bộ mô tô thể thao HD thành phố Hồ Chí Minh và các anh em câu lạc bộ mô tô ở các tỉnh phía Bắc là cái cuối năm 2019 là tụi anh thực hiện chuyến đi gọi là chuyến đi lịch sử, đi Tứ Đại Đỉnh Đèo và Cột Cờ Lũng Cú. Dạ. Thì ngày khoảng giữa tháng 10 á, thì cái mùa lúa vàng ở mùa Cang Chải rất là đẹp. Mà thời tiết, nhưng mà tại vì tiếc cái là cái thời tiết nó bị xấu, nhưng mà tụi anh vẫn thực hiện được là trên 80 xe mô tô Harley và khoảng 10 xe hậu cần, xe pick-up. Thì cái ngày đầu tiên tụi anh đã qua cái Khao Phạ, thì đến mùa Cang Chải. Thì ngày hôm sau á, thì
tụi anh qua cái Pha Đin tới Điện Biên. Rồi ngày kế tiếp á, là tụi anh đi Ô Quy Hồ và nghỉ lại Lào Cai. Rồi ngày hôm sau là tụi anh từ cái Lào Cai tụi anh đi Mã Pí Lèng. Mã Pí Lèng nghỉ lại Yên Minh. Đấy. Thì từ Yên Minh á, là tụi anh bắt đầu đi Cột Cờ Lũng Cú, về Đồng Văn và về Hà Nội. Là lúc đó là mình về Ba Bể, ngày hôm sau tụi anh mới về Hà Nội. Thì cái chuyến đi lịch sử là này, rất là đông xe Harley, mà đi với cái thời tiết rất là xấu, và đường có khi có những cái chỗ bị sạt lở, mà anh em hai miền rất là đoàn kết với nhau, đi rất là an toàn, không có một cái vụ té ngã hay là vấn đề gì hết. Về tới Hà Nội tụi anh rất là vui. Đúng là cái chuyến đi lịch sử hơn 2.000 km đường đèo dốc không? 2.000 km. Hơn 2.000. Mà đi có 5-6 ngày thôi. Thiệt rất là nể anh luôn. Rất là tuyệt vời ạ. Và cái chuyến đi đó là do bên hội mình lên kế hoạch luôn hay sao anh? Thì anh đưa ra cái kế hoạch cùng với anh em Hà Nội. Thì lúc đầu thật sự anh em HD Hà Nội cũng nói là ông ăn cố nghĩa là chạy lấy cố. Nhưng mà thật sự ra thì anh cũng hồi xưa anh cũng đã từng đi rồi, nhưng mà anh nghĩ một điều hồi xưa đường nó rất là xấu. Bây giờ đường xấu nhưng mà vẫn tốt hơn hồi xưa nhiều. Đó, cho nên là anh nghĩ là đi được. Thì cũng may là anh em các cái câu lạc bộ mô tô phía Bắc giống như là mô tô Hải Phòng, Hải Dương, các anh em mô tô Hà Nội cũng đồng hành với anh, cũng nhất trí theo cái kế hoạch. Cho nên là thật sự ra thì lúc đầu đi cũng lo lắng, nhưng mà càng đi nó càng vui. Anh em đi đoàn kết với nhau, anh em biker hai miền đoàn kết với nhau và đi về đó rất là an toàn. Dạ, nghe từ lời kể của anh Phương thì chúng ta đã đi qua hành trình tứ đại đỉnh đèo, gặp khá là nhiều khó khăn và nguy hiểm. Vậy thì anh ơi, cái trở ngại nào mà đáng kể nhất khiến cho anh và các anh em họ là ghi dấu khó phai trên cái hành trình này ạ? Thì sợ nhất, lo nhất là sạt lở. Thật sự phải nói là mình đi từ cái thời mà chơi xe từ cái thời bao cấp, xe nó không có tốt, nó bị xảy ra nhiều cái tai nạn trên đường lắm. Đó, do vỏ xe không có vỏ mới để thay, phải đi sủi gai, thắng không an toàn. Rồi thắng xe không có được hỗ trợ bằng cái hệ thống ABS giống như bây giờ. Nó nhiều cái tai nạn lắm. Nhưng mà mình không sợ nữa. Bây giờ xe cái công nghệ nó mới, mình không sợ. Mình sợ những cái trường hợp bất khả kháng là thời tiết đường nó sạt lở, rồi mình đã book khách sạn trước, rồi mình sợ nó bị domino vấn đề khách sạn. Mà giữa đường rừng mà trên cả 100 người em tính đi. Anh cho nên anh nói là cái chuyến đi lịch sử không thể nào lặp lại lần thứ hai. Dạ, quả thật là đây là những bài học lái xe cực kỳ tuyệt vời, được truyền tải lại từ chính kinh nghiệm lái xe của anh Phương. Và không chỉ có những chuyến đi trong nước, mà Hội Mô tô Thể thao HD Thành phố Hồ Chí Minh còn là một trong những câu lạc bộ có những chuyến đi nước ngoài cực kỳ thú vị. Và anh Phương ơi, không biết là anh có nhớ về cái chuyến đi nước ngoài đầu tiên của hội mình không ạ? Thì như anh đã nói đó, thì sau cái WTO á, thì tụi anh cho tới ngày hôm nay, cho tới 2019 là hàng năm vào tháng 3 là tụi anh thường tổ chức chạy sang Thái bằng chính cái con xe của mình, chạy sang Campuchia và chạy sang Thái Lan. Năm nào tụi anh cũng đi hết. Chỉ có năm 21 năm nay là bị dịch Covid thì không đi thôi. Đó là những cái chuyến đi trải nghiệm bằng cái con xe của mình trên nước bạn. Dạ, vậy là khi đến đó thì các anh em Harley ở bến mình chào đón mình đúng không ạ? Tụi anh đi á, thì qua cái caravan tour thì họ sẽ tổ chức cái hành trình mình
có xe cảnh sát địa phương họ dẫn, và mấy cái buổi giao lưu tại cái dealer cùng các cái hot ở bên Thái Lan. Vậy thì cái chuyến đi mà nước ngoài mà xa nhất tới bây giờ mà Hồi đã từng đi anh, là mình đi tới đâu ạ? Một cái chuyến đi lịch sử sau cái trước cái chuyến đi tứ đại đỉnh đèo á, là chuyến đi lịch sử là người Mỹ cũng khó thực hiện được, nhưng mà câu lạc bộ tụi anh đã là thực hiện được, là chuyến đi năm 2017 tháng 6 2017 là đi từ bờ Tây sang bờ Đông nước Mỹ. Từ bờ Tây sang bờ Đông à? Từ bờ Tây sang bờ Đông nước Mỹ. Là không biết là anh là tụi anh đi ghé vào Dakota để dự cái Stargate lần thứ 77 tổ chức ở Mỹ, và tụi anh xuất phát từ Cali cho tới Washington DC. Lúc đó mình có tour guide không anh? Những anh em của hội tự lên cung đường, tự thuê xe, và cũng có một vài người bạn ở Mỹ cũng đồng hành. Tức là mình bay qua đó xong mình thuê xe bên đó. Thuê xe là thuê là như từ bờ Đông hả anh? Đó thì những cái người thuê xe giống như lâu năm mà lớn ở Mỹ là Eagle Rider á, thì họ cũng không ngờ là mình thuê xe nhiều như vậy và mình đi cái số ngày ít như vậy đó, mà đi từ bờ Tây sang bờ Đông, đi qua sa mạc rồi đi những cái vùng thời tiết xấu mà mình vẫn đi. Là lúc đó là mình đi bao nhiêu chiếc vậy anh? Thì khoảng gần 30 chiếc, 40 mấy thành viên. Dạ, nếu mà thuê nhiều như vậy họ có bắt mình đặt cọc không ạ? Có em, thì mình sang mình thuê xe thì tại mình thuê xe từ bờ Tây mình trả từ bờ Đông. Dạ. Thì cái cũng một cái trải nghiệm mà nó dài ngày, và nó dài ngày chứ từ bờ Tây sang bờ Đông là cái sự bất ngờ cho những cái người cho thuê xe ở Mỹ. Eagle Rider là anh thuê xe có 10 ngày à? 10 ngày. Dạ. Mà dự cái lễ hội tới 3 ngày 2 đêm ở đó rồi. Rồi anh chạy từ bờ Tây sang bờ Đông, trung bình một ngày đi khoảng 500 mile, 800 cây số. 800 cây. Dạ. Nếu như vậy thì chuyến đi mình có phụ nữ không mà anh? Có phụ nữ. Dạ. Mà các chị, có những các anh á, thì anh bầu chọn ra đó, là những anh mà đi suốt hành trình không đổi tài, không đổi lái. Thì có những anh kỳ cựu mà lão tướng của anh giống như là anh Xuân Dũng, nguyên tổng biên tập báo Công an thành phố, và anh Tuấn Võ và anh Quý bây giờ mất rồi. Thì ba anh lớn tuổi là chạy từ bờ Tây sang bờ Đông không đổi tài chặng nào luôn, đi suốt. Là hành trình bây giờ em muốn nghe rõ hơn một chút, tức là ngày đầu tiên là mình sẽ xuất phát từ đâu đi đến đâu à? Từ 12 giờ trưa, 11 giờ trưa mới nhận xe xong tại Cali, chỗ Bosa đó. Thì cái ngày đầu tiên tụi anh phải qua sa mạc là đi Las Vegas. Dạ. Thì thật sự những anh em bạn biker ở Mỹ cũng nói là đi sa mạc rất là nóng, và bên đó là chịu không nổi, mất nước. Nhưng mà anh có cách. Anh chưa bao giờ chạy sa mạc, anh có cách. Thì anh bật mí cho tụi em với. Thì thường á, là bị đuối sức là do thiếu nước, mất nước. Thì đơn giản thì cái áo da của mình á, là nó giữ nước. Những cái áo lưới, những cái là khi mà gió nó mồ hôi em ra nó bị khô liền, khô cái lại áo. bị mất nước. Cái áo da cứ kín cái áo da lại để giữ nước trong người. Và trước khi xuất phát, mỗi anh em uống giùm cho 1 lít nước vô. Dạ. Uống 1 lít nước vô người thôi. Hết 1 lít nước xong, tới cái trạm dừng xe bơm vô 1 lít nước nữa. Mà cái cảm giác chạy sa mạc anh, nó như thế nào anh diễn tả cho tụi em nghe với. Cái gió của nó, cái gió nó rát. Thì nhưng mà mình bịt kính mặt, là full giáp hết từ đầu tới chân đó. Thì thực sự ra nó rất là nóng khi mà mình dừng lại.
Mình dừng lại thì anh em tới Las Vegas lúc đó là khoảng 6 giờ chiều. Chạy tốc độ khoảng 140, 150. Là khi mà mình di chuyển từ Busan tới Las Vegas là mình sẽ đi đường highway đúng không anh? Em không Thì rành. lúc đó thì đường highway đi, tại nó có một cái đường đi thôi. Một đi đường sa duy mạc. nhất. Rồi mình ghé đó một đêm. Tới đó một đêm, ngày hôm sau thì tiếp tục tụi anh đi tiếp qua sa mạc nữa. Mà tại sao mình không chạy ban đêm ta? Em nghĩ là chạy ban đêm nó sẽ thú vị. Cái đó một cái ý hay là tụi anh nếu mà đi giờ giữa trưa nữa đó thì nó lại qua cái sa mạc, trời nắng mà nó nóng như vậy nữa, thì đi du thả thì tụi anh đi sáng sớm, xuất phát sớm, thì giờ trưa là tụi anh tới du thả rồi, qua sa mạc vào sáng sớm. Dạ vâng. Đó thì 1-2 ngày đầu là cái ngày đáng lẽ là thoải mái nhưng mà bị bào sức, phá sức ở mấy cái ngày đầu qua sa mạc. Thì đó, cái chuyến đi đó là một trong những cái chuyến đi thử thách của tụi anh. Còn một cái chuyến đi, còn rất là nhiều chuyến đi. Tại vì cái dân biker tụi em phải trải nghiệm. Em chạy sa mạc chưa? Chạy rồi. Vậy chứ em chạy tuyết chạy chưa? Chạy tuyết chưa? Đó thì cái năm 2018 là tụi anh bay sang Úc và nhận xe đi New Zealand. Bão tuyết với tuyết, tụi anh chạy trên tuyết luôn. Rất là lo, chưa chạy tuyết lần nào. Một biker địa phương dẫn đường, nhưng còn lại mấy chục thành viên chưa chạy tuyết lần nào. Nhưng mà cũng may là cũng có những cái kinh nghiệm và những cái kỹ năng mình tập xe trước, mình không có bị coi như trễ cái thời gian, hoặc là có những cái tai nạn này. Em biết là những cái vùng ở nước ngoài á, là mà gọi được cái xe mà để cấp cứu nó mất thời rất gian khó, lắm, mà với lại không có ai tiếp cứu cho mình đó. Cho nên những cái rủi ro là phải tuyệt đối. Cũng nhờ vào những cái kỹ năng đồng đều của những anh em trong hội đó mà chạy trên tuyết. Lúc đầu tụi anh cứ ở nhà thì cứ nghĩ thôi chạy trên tuyết chắc chừng 30-40. Nhưng mà tụi anh chạy vào cua, chạy với tốc độ 70-80. Mà tuyết nó đang xuống vậy luôn. Dạ anh ơi, nếu mà thời tiết nó khắc nghiệt như vậy á thì mình dễ bị tê cống tay và mất cái khả năng mà điều chỉnh lái xe. Thì anh có cái cách nào mà dẫn dắt hội của mình đi qua cái thời tiết đó hả? Có một cái như thế này, cái kinh nghiệm là hồi xưa đi Úc á, mình không có biết. Đến nỗi mà trời nó nóng quá mà nó lạnh quá mà mình phải cái tay mình sờ vô cái máy á, không có cảm giác luôn á. Thì bây giờ thì khi mà đi ở New Zealand thì anh có kinh nghiệm thuê những cái xe có sưởi. Dạ. Sưởi bao tay đúng không? Có sưởi. Đó, thì thuê những cái xe đó có sưởi. Nhưng mà em chưa tưởng tượng được ra nha, cái đường tuyết nó không có đường đi đúng không em? Đúng rồi anh, nó bị chắn xóa cái bánh xe thì xuống. Thì là cái kinh nghiệm ở đây, mà kinh nghiệm mà kết hợp với kỹ năng nữa. Thì khi á là tụi anh chạy trên đường tuyết như vậy mà phải vượt qua cái thời gian đó, không thì bão tuyết nó sẽ tới. Tụi anh đi bị bão tuyết nó dí vậy đó. Thì em biết 2 cái làn xe của xe hơi á, mình chạy đúng 2 cái làn đó, lệch ra đó là nó rất là trơn. Nhưng khi chạy đường thẳng thì nó dễ, khi qua cua thì em phải cua đúng vô cái làn xe hơi, nó rất là 2 bánh xe hơi nó chạy, nó dạt tuyết ra sẵn rồi. Thì nó còn khoảng 30-40 thôi. Cái phải đường mình thôi, để một bên thì tôi anh chạy hàng đôi mà, hàng hai. Thì khi chạy đường thẳng này rất đơn giản, khi qua cua thì cũng phải cua đúng cái làn xe hơi đó, bánh xe, dạ. Thì vẫn giữ được tốc độ. Dạ vâng. Là cái vùng đó là mình di chuyển là vùng Nhưng mà tụi anh á đi á, ta chia sẻ nhau từ cái đi số mấy trên cái cua, trên cái dốc đó, tụi anh chia sẻ cho anh em hết. Mình liên lạc với nhau bằng bộ đàm. Bộ đàm. Dạ. Cái đường này nên chạy số mấy. Cái đó là cái của câu lạc bộ mô tô thể thao HD Thành phố Hồ Chí Minh. Tụi anh có, anh không giấu nghề. Anh không giấu nghề với anh em.
Anh không có, anh chia sẻ hết cho anh em để chi. Thật sự ra mình đi á, đông người á, đi cái đoàn mình đông á, một con ngựa đao cả tàu không ăn cỏ. Muốn cho anh em vượt qua hết, nhưng đó là mình là người dẫn đoàn, mình là người đứng đầu, không bao giờ giấu nghề. Anh chia sẻ từ cái độ dốc, từ cái cua là phải số mấy. Em chạy đường tiết, em chạy hết số đi rồi em sẽ thấy. Nó tốc độ phải 80 thôi, mà em đi số 5 hoặc số 6 đi. Em chưa tưởng tượng ra nha. Rồi những cái đường cao tốc mà nằm trên biển giống như Đài Loan á, em biết đường ở Đài Loan mà tụi anh đi cái đường cao tốc ở Đài Loan mà nó gió kinh khủng luôn. Là gió nó đâm ngang sườn gió xe đúng không? Kinh khủng, em bóp em về số rồi nó bạc xe em vô lề luôn, mà phải chạy tốc độ trên 100. Dạ. Mà tụi anh vẫn chạy 130, 140. Lúc đầu thì không ấy, nhưng mà cái kinh nghiệm của mình truyền đạt cho anh em và nhiều anh em nữa, thì tụi anh chạy cái đường cao tốc đó là an toàn hết. Em biết cái xe touring, nhất là cái xe Ultra Classic, nó có cái mão ở trước, em biết gió nó bạc, nó bọc, mà cái đường cao tốc là trên biển. Nhưng mà mình phải giữ cái đầu xe giữ cực chắc đúng không anh? Mình cũng là do chạy số nào để phù hợp cho nó bám đường. Đó là cái kinh nghiệm. Mà những cái kinh nghiệm đó là cái câu lạc bộ của anh nói là cái câu lạc bộ mô tô thể thao HD Thành phố Hồ Chí Minh là không có ngôi sao. Anh em có cái vấn đề gì cứ bộc bạch san sẻ cho nhau, không giấu nghề. Anh chơi nhiều câu lạc bộ anh biết rồi. Nhiều khi mình té còn bị cười, không được. Mình phải có cái gì mình hiểu biết cái gì, mình không giấu giếm gì hết, chia sẻ hết cho anh em để cái chuyến đi an toàn, mọi người vui vẻ. Nghe qua lời kể hào hứng của anh Phương á, thì khán thính giả có thể nghe và tưởng tượng ra được là những quang cảnh hùng vĩ như thế nào. Giống như anh Phương nói, ở bên ngoài là bão tuyết, trong lòng là nhiệt huyết, mình đam mê, mình đi qua những cung đường đó và đem lại trải nghiệm, kinh nghiệm của mình chia sẻ cho anh em thì càng đáng quý hơn nữa ạ. Đúng rồi. Hồi nãy em có nghe anh kể về cái chuyến đi qua Mỹ, thì không biết là anh có ghé về cái nơi mà sản sinh ra Harley Davidson không anh? Năm 2014 anh đã qua rồi. Và anh có cái tấm hình anh chụp chung với cháu nội ông Harley Davidson, đang là tổng giám đốc cái viện bảo tàng, cái bảo tàng của Harley Davidson tại Milwaukee. Anh có ghé thăm và có một cái tấm ảnh chụp chung với tổng giám đốc là cháu nội của ông Harley Davidson. Và sau cái chuyến đó tụi anh đi Milwaukee, tụi anh qua cái cung đường là Tail of Dragon. Cái cung đường này là dân biker phải tới trải nghiệm. Nó 318 khúc cua và 18 km. Cái cung đường đó trải nghiệm cho các anh em biker, nghĩa là chạy trên ngọn cây, hai bên không có tanui, không có gì hết. Nếu mà ao á là ao xuống núi, xuống vực luôn. Vậy anh có sợ không? Vợ anh sợ, nhưng mà anh chạy anh sướng. Em hiểu rồi. Có những cái khúc cua á, thì bà ngồi, bà hỏi ủa nó ngồi để làm gì đấy. Khúc cua đó là camera nó quay lại những cảnh té đẹp. Tức là người ta sẽ đặt sẵn cái mấy cây. Không, họ ngồi đó luôn, họ ngồi ngay khúc cua đó, mấy Mỹ ngồi đó ngay khúc cua á. Là cái tay nào té là nó chụp luôn hết. Mà chuẩn bị xuất phát ở cái dưới cái dốc của cái chỗ mà cái điểm dừng của Tail of Dragon để chuẩn bị mà đi thử thách á, thì ở đó nó có cái trên cái cây, gốc cây của nó đó, nó treo lại những cái vụ, cái kỳ tích của những cái xe mà bị mảnh vỡ, mà bị tai nạn, nó treo lại đó luôn, nó để đó luôn cho mọi người thấy. Giống như là để cảnh báo hay là để như thế nào anh? Biker mà, chuyện té chuyện bình thường. Dạ, vâng. Đấy, kỳ tích tự hào luôn, té văng cốp, bể đèn như lợi đó treo lên. Chứ không phải là người ta coi cái chuyện té là chuyện quan trọng. Té là đứng lên đi tiếp. Và các bạn ơi, câu lạc bộ mô tô thể thao Thành phố Hồ Chí Minh của anh Phương không chỉ có những chuyến đi, mà hội còn có những hoạt động thiện nguyện vô cùng ý nghĩa. Điển hình như là vào tháng 7 vừa qua, thì hội cùng với lại Phòng Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng hơn
900 phần quà cho các bạn sinh viên cũng như là các tình nguyện viên hỗ trợ mùa dịch. Và trước đó thì hội đã có những hỗ trợ giúp bà con ở khu vực quận 4, quận 7 và cả Nhà Bè. Cũng như là vào cuối năm 2020, sau trận lũ lịch sử ở miền Trung thì hội rồng của chúng ta đã đến tỉnh Thừa Thiên Huế để trao tặng những phần quà rất là thiết thực, hỗ trợ các em nhỏ tại đây, những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, giúp các em có thể dễ dàng quay lại trường học sau lũ. Và những phần quà rất là thiết thực như là đồng phục, cặp sách, mũ bảo hiểm, xe đạp và đặc biệt là bảo hiểm y tế nữa cho hàng trăm học sinh khó khăn tại đây. Và anh Phương ơi, không biết là trong những lần tham gia thiện nguyện thì có bao giờ anh gặp những cái khó khăn trong việc mà đưa cái tình thương tới cho bà con không anh? Thì như anh đã nói đó, thì nó có những cái khó khăn do thời tiết, những cái trường hợp bất khả kháng thì mình chịu. Giống như cái đợt mà đi miền Trung thì nửa đường tụi anh phải quay về là vì cái hôm sau nó có cái trận bão lũ ở Huế, nhưng tụi anh cũng phải thực hiện cho bằng được cái đó là cử người ở lại và đi tiếp tục vô cái vùng lũ ở Huế để hỗ trợ cho bà con. Còn cái đoàn mô tô thì buộc lòng là tụi anh phải quay lại. Thực sự những chuyến đi thiện nguyện như thế này rất là tuyệt vời đúng không mọi người? Giúp lan tỏa tinh thần của Harley Davidson, qua đó là gắn kết các anh em lại với nhau, cũng như là giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn. Thì em xin được phép là chúc câu lạc bộ mô tô thể thao Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển vững mạnh hơn nữa để lan tỏa những hoạt động ý nghĩa này, và qua đó là giúp các em ngày càng gắn kết với nhau hơn, cũng như là chia sẻ và phát triển hội thêm vững mạnh nè. Và kể từ khi mà hội rồng được thành lập cho đến nay thì anh Phương chính là hội trưởng, là đầu tàu, là người định hướng cho các hoạt động của hội. Thì không biết khi mà nắm giữ vị trí như vậy thì anh có gặp bất kỳ khó khăn nào không ạ? Thì thực ra thì lúc đầu á thì có những thành viên gọi là thích xe thôi, thì vô họ không có cảm nhận được. Thì qua quá trình thì tới ngày hôm nay chọn lọc, như anh nói là những người có khí chất và đam mê xe thật sự, thì ban chủ nhiệm rất là đoàn kết. Nói chung là có được như ngày hôm nay là cái tinh thần của ban chủ nhiệm và các anh em, tất cả những cái việc gì đều lấy hội làm đầu chứ không có cá nhân. Nếu mà có những cái cá nhân là trong hội thì thế nào cũng bị đào thải. Cho nên là những cái khó khăn đó là tụi anh vượt qua bằng cách là phải sàng lọc. Quá trình sàng lọc đó mình diễn ra như thế nào anh? Thì nói chung cũng nhẹ nhàng sự thôi. Thật ra thì đi những cái tour thì cũng bao nhiêu gương mặt đó có mặt vậy thôi. Còn lại thì anh em cảm thấy là mình không phù hợp, hoặc là mình chỉ thích cà phê cà pháo không thì thôi. Mà đây anh đang cần những anh em giống như là đi chiến đấu á, phải đi tour rồi đi sinh hoạt, rồi đi tour nhiều vào để trải nghiệm. Còn anh có xe mà anh đi uống cà phê hoài thì lâu lâu anh ra đường trường thì thấy nó bỡ ngỡ lắm. Đấy, cho nên là anh cần những cái người nhiệt huyết. Dạ vâng ạ. Tâm huyết với hội. Thì không biết là hiện tại đang là cuối năm 2021 và cũng như là đầu năm 2022 thì hội của mình đã có định hướng gì chưa anh? Thái Lan. Tháng 3 năm 2022 sẽ Thái Lan. Và tháng 6 là tụi anh sẽ đã lên kế hoạch là đi từ Florida đi dọc biển và về cái cung đường Route 66 về Cali. Dạ vâng ạ. Thì em nghĩ rằng khi mà check in ở Route 66 thì mình sẽ có thêm một cái chiến tích mình gắn trên đây. Đấy. Vâng, thì các bạn có thể thấy chiếc áo vest của anh Phương đã chinh phục rất là nhiều nơi. Vâng, anh có thể kể cho tụi em nghe một số địa điểm không ạ? Những cái bay week ở Áo năm 2016, rồi chuyện cái 2014 cung đường Tower of Dragon,
Rồi những cái tour như Đài Loan rồi New Zealand gì đó thì mình tới cái địa danh nào đó mình có cái badge để mình gắn vô. Dạ vâng. Thì ở đây anh thiếu cái Ross 26 thì chắc là 5 sao. Mà không biết rằng á, khi mà ví dụ như chiếc áo này mà nó đầy quá rồi thì mình chắc không đầy nổi đâu. Không đầy nổi đâu. ví dụ là nó đã đầy, mình cũng phải kiếm một cái chỗ nào đó để thể hiện nó lên. Hiện tại thì ở Việt Nam có rất là nhiều những hội nhóm khác nhau, nhưng mà có một tình trạng chung đó là họp rồi lại tan. Thực ra cái gì dang dở cũng đều là không vui, đúng không anh? Anh Phương có ý kiến gì về việc này không ạ? Thì thật ra thì các cái câu lạc bộ bây giờ á thì giống như mình làm nhà vậy đó, phải có cái bản vẽ, phải xây được cái móng thì nó mới lâu dài. Rồi mình xây dựng theo cái tiêu chí nào, mình xây nhà cấp 4 hay mình xây nhà biệt thự, mình cũng có cái tiêu chí. Nhưng cái quan trọng nhất là những cái người đứng đầu phải tất cả vì anh em, không có cá nhân thì mới cái câu lạc bộ nó mới vững mạnh được. Thì anh em thành viên họ phải nhìn vô đó rồi mới phát triển được. Chứ còn cá nhân thì sẽ không có lâu dài. Cho nên là các cái câu lạc bộ bây giờ thì có những cái phải đưa ra được những cái tiêu chí đó thì họ mới lâu dài được. Và tổng kết cho cái phần về chia sẻ về câu lạc bộ thì anh Phương còn có một nhắn nhủ gì tới các anh em, những người trẻ như tụi em, hãy cách chơi như thế nào, cách đam mê, thể hiện niềm đam mê mô tô như thế nào không anh? Thì nói chung là phải rèn luyện sức khỏe mới duy trì cái bộ môn mô tô này nó lâu dài được. Cái thứ hai nữa thì nên lấy cái mô tô làm trọng tâm, đừng có xen lẫn những cái đề tài khác. Như là thí dụ như là mình cà phê thì mình nói chuyện về mô tô, đừng nói chuyện về lấy cái đề tài khác ra, nó sẽ bị loạn. Cho nên là cái đam mê á nó phải thực thụ là như vậy. Thực thụ là thiếu cái mô tô là không chịu được. Không chạy mô tô trong 1 ngày 2 ngày là khó chịu lắm. Thật sự là anh nhắc lại là 1 tháng là hầu như là ngày nào anh cũng chạy mô tô, anh không có bỏ trống. Mọi người đều thấy là tất cả các anh em biker của chúng ta đều có một vẻ ngoài rất là cool ngầu. Nhưng mà qua cuộc trò chuyện vừa rồi thì anh Phương, chủ tịch của câu lạc bộ mô tô HD Thành phố Hồ Chí Minh, cho thấy anh Phương rất là gần gũi, thấu hiểu và có nhiều kinh nghiệm rất là hay để dẫn dắt hội của mình. Xin cảm ơn anh Phương đã đến đây và chúc anh Phương thật nhiều sức khỏe để trải nghiệm nhiều cung đường mới ở phía trước nữa ạ. Thì qua đây anh cũng cảm ơn Harley Davidson of Sài Gòn và các anh em trong ekip cũng tạo điều kiện cho anh em câu lạc bộ mô tô thể thao HD Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra cái quan điểm của cái sân chơi của mình. Và anh cũng có cái thời gian trong mấy ngày qua cũng hồi tưởng lại cái niềm đam mê của mình và những cái trải nghiệm của mình gần 40 năm vừa qua. Dạ vâng ạ. Và thay mặt cho Harley Davidson Việt Nam thì tụi em xin gửi tặng anh một món quà lưu niệm ạ. Dạ, cảm ơn anh Phương rất là nhiều ạ. Anh cảm ơn chương trình. Cái gì của Harley, từ cái món 10 đô la cho tới $1,000, món gì cũng quý hết. Dạ vâng ạ. Các anh em biker ơi, hãy chuẩn bị sẵn sàng cho một chuỗi các hoạt động sắp tới nha. Và trước khi kết thúc chương trình thì luôn có một điều mà chương trình muốn mời khách mời của mình, đó chính là gửi lời nhắn nhủ đến các anh em biker cũng như là tất cả các anh em chơi xe của Harley Davidson ạ. Xin mời anh Phương. Thì qua cái đợt đại dịch vừa rồi thì cũng thấy là anh em chúng ta bị bó chân bó gối ở nhà. Thì cũng khuyên các anh em là chúng ta phải là không thể nào mà từ bỏ cái đam mê này được.
cũng nên cẩn thận, giữ cái khoảng cách và giữ cái 5K để tiếp tục trải nghiệm tiếp những cái cung đường sắp tới, và tiếp tục cái niềm đam mê mình cùng với lũ, cùng với dịch, sống chung với dịch đó, như là sống chung với lũ. Thì thật ra mà nói là có tiếp tục dịch đi nữa, đến cái thời hạn nào, đến cái lúc nào nữa thì cái niềm đam mê mình nó sẽ bộc phát lên và cũng không có gì ngăn cản nổi. Cho nên là cũng nhắn nhủ các anh em chúng ta là cái niềm đam mê mình không có cái gì mà dập tắt được, không thể nào mà dập tắt được cái niềm đam mê mình được. Và một lần nữa tụi em xin cảm ơn anh Phương về những chia sẻ của mình trong buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và thời lượng chương trình đến đây cũng đã hết rồi. Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe. Thì những câu chuyện về trải nghiệm, về hành trình sử dụng dòng xe Harley Davidson sẽ được tiếp tục trong tập 4. Hãy cùng chờ đón tập 4 của Tales of Freedom nha. Mời mọi người hãy cập nhật những thông tin mới nhất tại trang fanpage chính của Harley Davidson Việt Nam. Xin chào Và hẹn gặp lại.